Kính thưa quý vị, chúng tôi xin quý vị cùng lắng lòng để thưởng thức tác phẩm Đêm Nhớ Về Sài Gòn của ca sĩ Kim Yến đến từ sân khấu nhỏ. Kính mời ca sĩ Kim Yến. Kim Yến xin kính chào tất cả quý vị có mặt ngày hôm nay. Ngày hôm nay để tưởng nhớ 40 năm về trước, Kim Yến sinh ra và lớn lên tại Sài Gòn, một Sài Gòn yêu thương. Ngày hôm nay Kim Yến nhớ từng ngọn cây, ngọn cỏ, từng con đường, từng góc phố thân quen. Xin quý vị cùng Kim Yến tìm đến cảm xúc của những yêu thương, những kỷ niệm ngày nào với Đêm Nhớ Về Sài Gòn của nhạc sĩ Trần Tử Thiên. Thank you.
Cheers.